Tưởng tượng bạn muốn mua một căn biệt thự trị giá 10 tỷ đồng, nhưng bạn chỉ có đúng 1 tỷ trong tay. Bạn làm gì? Mượn ngân hàng 9 tỷ. Nghèo thì ngân hàng tịch thu. Luật chơi sòng phẳng. Nhưng giống loài đứng trên đỉnh chuỗi thức ăn phố Wall, nghĩ ra một thứ ma thuật đen tối hơn vạn lần. Cũng căn biệt thự đó, kền kền tài chính bỏ 1 tỷ, vay 9 tỷ mua nhà. Ngay sau khi thâu tóm xong, ngòi nổ đáng sợ mới đếm ngược. Bọn chúng được pháp luật bảo vệ, trút ngược toàn bộ khoản nợ 9 tỷ đó lên đỉnh đầu của chính căn biệt thự vừa mua. Bạn nghe không nhầm. Khách đi vay nợ mua nhà, rồi bắt khối nợ phang thẳng vào nhà, biến nó thành sinh vật hộc máu tự trả nợ cho chủ. Biệt thự không trả nổi. Nợ tự đè nát biệt thự sập, ngân hàng thu gạch vụn, còn lũ kền kền. Chẳng mất đồng nào, thậm chí tháo tung bộ cửa gỗ bán bỏ túi một đống tiền khủng tước trước khi cơ ngơi tan tành. Chào mừng đến với lò mổ kền kền Wall Street. Kỹ nghệ tài chính máu lạnh nhất, LBO, Leverage Buyout, thâu tóm bằng đòn bẩy tài chính. Nơi giới tinh hoa nuốt trôi các tập đoàn tỷ đô không tốn một giọt mồ hôi, biến những tượng đài công nghiệp hùng mạnh thành đống xương khô trong chưa đầy mấy mươi tháng. Giai đoạn 2015 đến 17, vạn chuỗi cửa hàng tiện lợi đại gia bán lẻ đồng loạt đệ đơn phá sản. Nhà báo lười biếng phán do sự khai tử từ thương mại điện tử. Rằng vì Amazon nên các cửa hàng mới vỡ nợ đóng cửa. Đó là lời dối trá bọc đường hoàn hảo để che đi vụ đâm chém đẫm máu phòng kín. Hàng loạt đế chế bán lẻ khổng lồ không chết vì Amazon. Chúng chết vì lọt vào mắt loài kền kền private equity, quỹ đầu tư tư nhân. Cái cách tái diễn tàn bạo y như gã mua biệt thự ban nãy. Chúng đi săn tập đoàn đang làm ăn no đủ tiền mặt, cấu kết với ngân hàng vay chục tỷ đô thâu tóm. Ngay khoảnh khắc chuyển giao quyền trượng, private equity vứt trọn đống nợ khổng lồ vào bảng cân đối kế toán của chính công ty nạn nhân. Một đế chế bán lẻ đồ chơi trẻ em, bao năm sống khỏe, rạng sáng bỗng ôm trên đầu khoản nợ từ trên trời giáng xuống 5 tỷ đô la. Chỉ vì nó vừa bị mua lại. Tiền lãi vọt lên nuốt trọn 90% lợi nhuận. Đôi cánh công ty bị vặn nát, cạn tiền duy trì, kệ kính vỡ bụi bặm không thay, bóng đèn đứt chịu mù và màn cạo xương vắt mỡ đốn mạt nhất mới lộ. Trong lúc công ty nạn nhân hộc máu đáo hạn lãi quái thai, đám private equity kia chễm trệ trên ghế hội đồng quản trị, bắt đầu xuất hóa đơn. Chúng đều đặn thu hàng trăm triệu đô, núp bóng dưới phí tư vấn quản trị. Chúng bán sạch tòa nhà công ty, dồn công ty phải đi thuê lại chính tòa nhà mình vừa bán. Chúng cắt giảm lương, sa thải nhân viên nhồi việc bóp mồm bóp miệng. Đến khi sức chịu đựng rách toạc, công ty đồ chơi hết cửa lấp nợ. Nó giương cờ trắng phá sản, dẹp tiệm sinh kế 40.000 nhân viên cút ra đường. Lúc này, lũ private equity điềm sưng tiếc nuối trên mặt báo, ôm đồ đạc bình yên ra đi. Khối nợ ung nhọt kinh sợ kia, pháp luật dọn dẹp theo lệnh phá sản. Trong khi 5 năm quản lý, đàn kền kền kịp đút túi tiền tươi 10 vốn gốc, chúng sạch sẽ vô can. Chúng tuân thủ đúng luật do chúng tạo ra. Hệ thống ngợi ca chúng là tinh hoa tài chính thế giới. Thương trường tầng bề mặt là nơi nhà máy tranh nhau chiếc áo xịn hơn. Nhưng thương trường ở tầng sâu nhất là nơi ngòi bút giã nát 40.000 gia đình chỉ để nhích lên vài con số xanh mướt chuyển khoản lợi nhuận rùng rợn. Thịnh vượng bền vững không quyết định sống chết, mà phụ thuộc vào việc bạn có thấu lùng luật tài chính, giết người không dao này không. Nếu ngây thơ đi tin mọi công ty chết rục ngã đổ chỉ vì năng lực sản phẩm kinh doanh tồi, bạn đang rơi lọt thỏm vào vùng mù thao túng đặc quánh. Chén tiền từ đỉnh kim tự tháp không nhọc nhằn kiếm nhờ bán hàng. Tiền được nuốt trọn từ kỹ thuật đâm chém lạnh lùng trên rổ khối nợ máu của con người. Tới lúc bạn bị đá văng khỏi công ty vừa mới đánh tiếng sang tên. Chớ ấm ức vỗ ngực khóc nức nở hỏi vì sao mình làm việc kém. Mà hãy dùng mình hiểu, bản thân vừa trở thành rổ thịt phi lê, tấm chiếu hiến tế dọn cỗ trên bàn tiệc của loài kền kền private equity. Hãy mở toảng hai mắt, nhìn cho trần trụi sự phũ phàng sâu thẳm của trò chơi đồng tiền. Hẹn đụng mặt.